Chào mọi người, hôm nay mình sẽ nói về vấn đề chống rung của GoPro Hero 8 ha. Thì là mình đang xài một con GoPro Hero 8 Black. Chống rung vào ban ngày thì không có gì để nói rồi, nhưng mà chống rung vào ban đêm thì mình nghe có nhiều người than phiền là khi mà mua con GoPro Hero 8 Black này về á, thì quay ban ngày chống rung thì rất là ok, nhưng mà lúc mà quay ban đêm á thì chống rung nó rất là tệ. Mình cũng giống như mọi người thôi, thì lúc mà mua cái GoPro Hero 8 Black này về á, mình để hoàn toàn là tự động luôn, cho nên là chống rung một buổi tối mình thấy nó cũng không có ok. Có một hôm là mình mới thử thay đổi những cái setting trong máy thì chống rung vào ban đêm quả thật nó được cải thiện hơn rất là nhiều, và mình cũng rất là gọi là bất ngờ khi mà thấy chống rung nó như vậy. Thì tới thời điểm mà mình làm cái clip này thì đã ra đến là GoPro Hero 9 rồi. Mình cũng có xem review về chống rung của GoPro Hero 9 vào ban đêm thì cũng y chang như là GoPro 8. Nếu mà chúng ta để thiết lập là tự động hết, auto, thì mình nghĩ là cái mẹo nhỏ này nó có thể áp dụng lên cả GoPro Hero 9 luôn. Mình sẽ cho mọi người xem chống rung nó vào ban đêm sau khi mà chỉnh nó sẽ như thế nào nha. Đây là mình đang cầm tay ha. Mình đã thiết lập sẵn mấy cái chế độ để quay ban đêm rồi, sẽ đi quay cho mọi người xem. Đó, mình đang cầm tay đúng không? Mình đang cầm tay và không có cái thiết bị nào hỗ trợ cả. Mọi người thấy như thế nào? Ánh sáng ở đây phải gọi là cực yếu luôn á. Rồi bây giờ mình sẽ vô chỗ đã xem qua những cái clip thực tế mà mình đã quay từ cái GoPro 8 sau khi mà chỉnh thông số thì nó như thế nào ha, không có bị rung lắc nhiều đúng không? Bây giờ để cho mọi người xem rõ ràng hơn thì mình sẽ để một cái clip ở bên trái và một cái clip bên phải. Clip bên trái là khi mà mình để thông số hoàn toàn tự động hết, còn clip ở bên phải thì là sau khi mình đã chỉnh thông số, để xem thực tế hai bên nó có gì khác nhau không nha. Mọi người nhớ để ý vào những cái đèn để xem thử hai bên nó có khác biệt gì không ha. Rồi chúng ta cùng xem nào. Rồi mình sẽ chạy nè. Rồi đây là mình để auto ha. Mọi như mọi người thấy đây auto thì nó sáng hơn là khi mà mình đã chỉnh cái setting kia.
Rồi, sau khi mà mọi người xem qua 2 clip ở trong các cái tình huống mà mình đã quay thì mọi người thấy có sự khác biệt không ha? Sự khác biệt khá là nhiều ha. Đầu tiên là cái clip ở bên trái khi mà mình để toàn bộ auto thì nó khá là rung lắc ha. Còn trong cái đó cái clip ở bên phải mình đã chỉnh thông số thì cái độ rung lắc của nó giảm rất là nhiều ha. Nó vẫn còn rung lắc khi mà mình có những cái hành động mà bất ngờ và nhanh như là chạy thì rung lắc nó vẫn còn, tuy nhiên nó sẽ đỡ hơn rất là nhiều so với lại clip ở bên trái mà khi mà mình để toàn bộ auto hết. Một điểm khác biệt thứ hai nữa đó là clip ở bên phải, clip ở bên phải thì nó sẽ tối hơn so với lại clip ở bên trái. Ví dụ mà đi vào những chỗ mà quá tối là coi như là nó tối thui luôn đó. Còn hồi đó clip ở bên trái thì nó sáng hơn, nhưng mà bù lại thì nó bị rung lắc hơn rất là nhiều và coi là nhiều khi là rất là khó chịu. Thì để giải thích cho cái việc này thì cũng khá là dài dòng, cho nên mình chỉ tóm gọn lại như thế này. Có một cái thông số mà mình đã thay đổi ở clip bên trái thì mình để hoàn toàn là auto, thì ở trong cái clip bên phải thì mình đã thay đổi shutter speed, tức là tốc độ màn trạch. Rồi bây giờ thì mình sẽ cho mọi người xem. Bây giờ mình sẽ chỉnh trên cái GoPro 8 của mình luôn cho mọi người xem. Rồi đây là GoPro 8 của mình đây. Bây giờ mình sẽ mở nó lên ha. Mình bấm một nút vào nút mode đó. Bây giờ nó đang khởi động lên rồi. Bây giờ mình đang để lên nó là lock màn hình. Bây giờ mình sẽ mở khóa ha. Thì đầu tiên mình sẽ set cho là cái anti-flicker này thành 50Hz. Mà khi mà mình chỉnh thành 50Hz thì sẽ không có 30 frame, không có 60 frame, mà chỉ có là 24 frame, 25 frame và 50 frame thôi. Cho nên mình sử dụng cái thông dụng đó là 24 frame. Còn nếu như mà chúng ta dùng anti-flicker mà 60Hz thì khi mà đi những cái đèn ở trong nhà như vậy thì nó sẽ bị dừng rất là khó chịu ha. Rồi đầu tiên để mình mở máy ra đó. Rồi mình sẽ vuốt xuống, rồi mình vào phần references đây, rồi mình sẽ lít vào general ha. Rồi mình kéo xuống chút thì mình đã set là anti-flicker này ở đây là 50Hz rồi đó. Ban đầu thì mình có thử dùng 60Hz này, nhưng mà khi mà đi ở trong nhà với những cái bóng đèn điện như thế này thì nó sẽ dừng rất là khó chịu ha. Cho nên mình sẽ set là 50Hz. Thì 50Hz này chỉ có 3 cái frame per second, tức là số khung hình trong giây là 24, 25 và 50 cho 4K. Thì mình sử dụng là 24 frame chấm thông dụng ha. Rồi mình thoát ra đó. Mình sẽ bấm vào chỗ này để mình tạo ra preset này. Rồi cái custom 1 này là mình đã set sẵn để quay ban đêm nè. Cái custom này là mình đã tạo sẵn để quay ban ngày đây. Rồi bây giờ mình sẽ tạo lên từ đầu ha. Rồi mình bấm vào dấu cộng ở đây đó. Mode là video nè. Rồi đây mode là video. Rồi mình sẽ chọn độ phân giải và số fps ha. Thì mình sẽ chọn là 4K. Quay 4K thì sẽ là HEVC rồi. Định dạng file sẽ là HEVC. Và để xem được HEVC này thì phone hoặc là máy tính đã phải hỗ trợ định dạng file HEVC, thì mình sẽ bấm OK đó. Vì mình đã chọn anti-flicker là 50Hz cho nên chúng ta sẽ có là 50 fps nè, 25 fps nè, 24 fps. Rồi mình sẽ chọn 24 ha. Mình sẽ chọn là 4K 24. Rồi lens thì mình sẽ để là super wide, bởi vì mình rất là thích quay ở cái góc mà siêu rộng này. Hyper smooth thì mình sẽ để là on đó. Hyper smooth on. Rồi low light mình sẽ để là A ha. Clip cũng để off luôn. Zoom mình sẽ để là 1.0. Rồi mình kéo xuống đây. Đây, độ phân giải thì mọi người có thể chọn cái nào cũng được. Còn riêng mình thì mình thấy cái thiết lập này thì ok đối với mình trong những cái lần mà đi quay ban đêm ấy. Thì mình sẽ chỉ bitrate thì mình để là standard, tiêu chuẩn thôi, không cần phải cao đó. Nhưng mà cái shutter speed này mới là quan trọng nè. Nên là cái shutter speed này mới quan trọng nè đó. Mọi người thấy nó để auto ha.
Rồi ở đây auto thì mình bấm vô. Shutter speed này thì vì mình để 24 frame rồi thì mình sẽ chọn ra là 1/96. Đó, mọi người thấy nó tối đi lại một chút ha, 1/96. Rồi white balance, ISO min với ISO max nè. Bởi vì đi quay vào buổi tối thì nó cũng khá là tối. Nếu như mà mình để 100 á thì nó sẽ còn tối hơn nữa, cho nên mình thường là mình để 200. Đây, mình để 200 ha. Đó. Rồi, ISO max thì mình để là 1600 để cho nó không có bị lố quá, nó sẽ gây noise cho cái clip. Rồi, sharpness thì mình để 2, color thì GoPro, raw audio thì mình sẽ để raw audio thì mình sẽ để off ha. Còn win thì mình để là auto. Đó, mình sẽ auto tự động luôn. Rồi tới đây thì hết rồi. Đó thì mình sẽ bấm xác nhận ở đây. Mình có thể chọn là cái nào cũng được, nhưng mà thường thì mình sẽ chọn là custom. Đó, custom 2 ha. Đấy, thì mình đã thiết lập xong rồi. Vậy là mình đã chia sẻ cho mọi người những cái thông số mà mình đã dùng để mình thiết lập khi mà đi quay ban đêm ha. Nếu như mọi người có thắc mắc gì thì mọi người hãy comment xuống dưới ha. Mọi người nhớ like, comment, share và subscribe để nhận được những video mới nhất từ mình nha. Bye bye, hẹn gặp trong video sắp tới nha.